Chào các cô chú, anh chị và các bạn. Những hình ảnh này là trên đường Nguyễn Thị Minh Khai, chỗ phía trước công viên Tao Đàn. Hôm nay Sài Gòn Mãi Nhớ mời cô chú, anh chị, các bạn cùng đi dạo và thăm lại đường Nguyễn Thị Minh Khai, là đường Hồng Thập Tự cũ, đoạn từ Bà Quyện Thanh Quang đến cầu Thị Nghè nha. Chúng ta sẽ bắt đầu nhìn ngắm phía bên phải đường trước. Đây là Cung văn hóa lao động, là câu lạc bộ thể thao Sài Gòn ngày trước. Địa chỉ 55 Nguyễn Thị Minh Khai, phường Bến Nghé, quận Nhất. Chỗ này là ngã ba Nguyễn Thị Minh Khai, Quyền Trân Công Chúa. Khuôn viên Dinh Độc Lập với nhiều cây cổ thụ rợp bóng mát trải dài từ đường Quyền Trân Công Chúa cho đến đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa, Công lý cũ. More là chuỗi cửa hàng nước hoa pha chế. Đây là tòa nhà văn phòng Selling Tower của Tổng công ty xây dựng số 1. Địa chỉ 51 Nguyễn Thị Minh Khai, quận Nhất. Tòa nhà có kiến trúc đẹp như châu Âu chỗ này là Times Square The Merrick, 43 45 47 Nguyễn Thị Minh Khai. LP Pen là ngân hàng thương mại cổ phần Lộc Phát đặt trụ sở ở đây. Đây là nơi trưng bày căn hộ mẫu của dự án The Nice Taylor, nằm ở phường Long Bình thuộc thành phố Thủ Đức. Đây là ngã tư Nguyễn Thị Minh Khai, Phạm Ngọc Thạch, là đường Duy Tân xưa. Hàng rào này là khuôn viên nhà văn hóa thanh niên số 4 Phạm Ngọc Thạch, là trụ sở Tổng hội Sinh viên Sài Gòn trước năm 75. Chúng ta đang nhìn thấy dinh thự rộng lớn và tuyệt đẹp này là lãnh sự quán Pháp. Địa chỉ 27 Nguyễn Thị Minh Khai, phường Bến Nghé, quận Nhất.
Đây là ngã ba Nguyễn Thị Minh Khai, phường Khách Khoan. Chủ quán cà phê Phúc Long này là 21-23 Nguyễn Thị Minh Khai, phường Bến Nghé, quận Nhất. Khúc này có rất nhiều hàng quán ăn uống, bán nhiều món phổ biến ở Sài Gòn như cơm tấm, phở, bún riêu. Đây là hẻm 17 Nguyễn Thị Minh Khai, quận Nhất. Quán bánh cuốn Hồng Hạnh, 17A Nguyễn Thị Minh Khai, khá lâu năm ở đây. Ngoài bánh cuốn thì còn có bán các món Quế như bánh bèo, bánh bột lọc. Căn nhà gạch ngộ ngộ chỗ này là Paso Coffee, 15F Nguyễn Thị Minh Khai, quận Nhất. Bánh mì xanh đó là quán bánh mì chai. Cửa hàng thời trang Sifa, 11C Nguyễn Thị Minh Khai. Ngã tư này là Nguyễn Thị Minh Khai, Đinh Tiên Hoàng. Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh, HTV, số 9 Nguyễn Thị Minh Khai, phường Bến Nghé, quận Nhất. Đài truyền hình Việt Nam tại Thành phố Hồ Chí Minh, số 7 Nguyễn Thị Minh Khai, quận Nhất. Đây là khu vực vườn thú Thảo Cầm Viên Sài Gòn, chạy dài từ đây đến chân cầu Thị Nghè. Hồ bơi XQ quận Nhất vẫn còn ở đây cô chú anh chị.
Giờ mời cô chú, anh chị, các bạn xem tiếp bên trái đường nha. Tòa nhà màu trắng chỗ này là Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an thành phố Hồ Chí Minh, 196 Nguyễn Thị Minh Khai, quận 3. Đây là ngã tư Nguyễn Thị Minh Khai, Trương Định. Sở Tài chính thành phố Hồ Chí Minh, 142 Nguyễn Thị Minh Khai, quận 3. Sát kế bên là Kho bạc Nhà nước quận 3, 140 Nguyễn Thị Minh Khai. Chỗ này là văn phòng đại diện tại thành phố Hồ Chí Minh của Tổng cục Thuế. Địa chỉ 140 Nguyễn Thị Minh Khai, quận 3. Tòa nhà Thông tấn xã Việt Nam, ITASA, 122-126 Nguyễn Thị Minh Khai, quận 3. Chỗ này là ngã ba Nguyễn Thị Minh Khai, Lê Quý Đôn. Trường Trung học phổ thông Lê Quý Đôn, thành lập từ năm 1874, từng mang tên College Charles Lombard, rồi Jean-Jacques Rousseau. Sắp đến giờ tan trường nên có rất nhiều phụ huynh đang chờ đón con trước cổng trường. Địa chỉ trường Trung học phổ thông Lê Quý Đôn là 110 Nguyễn Thị Minh Khai, quận 3. CNT Pet Shop có dịch vụ trông thú cưng ở đây. Địa chỉ 98 Nguyễn Thị Minh Khai, quận 3. Đây là ngã tư Nguyễn Thị Minh Khai, Baxter. Công ty du lịch Việt Travel nằm kế bên cây xăng đó cô chú anh chị. La La Land là nhà hàng ẩm thực kết hợp với sân khấu âm nhạc. 86 Nguyễn Thị Minh Khai. Quán Starbucks Coffee chỗ này là nằm đối diện nhà văn hóa thanh niên. Địa chỉ 82 Nguyễn Thị Minh Khai, quận 3. Cao ốc văn phòng Centex Tower
7274 Nguyễn Thị Minh Khai, quận 3. Đây là ngã tư Nguyễn Thị Minh Khai, Hai Bà Trưng. Nhà xuất bản tổng hợp Thành phố Hồ Chí Minh, địa chỉ 62 Nguyễn Thị Minh Khai, phường Đa Cao, quận Nhất. Căn biệt thự có chữ Phan Thành, nằm ngay góc Nguyễn Thị Minh Khai, phường Khắc Khoan. Đẹp quá cô chú anh chị. Nhà sách Văn Lang, 4042 Nguyễn Thị Minh Khai, phường Đa Cao, quận Nhất. Quán hủ tiếu mực, 30 Nguyễn Thị Minh Khai, quận Nhất. Ngã tư này là Nguyễn Thị Minh Khai, Mạc Đỉnh Chi. Nhà sách Hồng Ân, 20C Nguyễn Thị Minh Khai, phường Đa Cao, quận Nhất. Quán phở Thanh Bình, 18B Nguyễn Thị Minh Khai. Chỗ này có cửa hàng vali túi xách Sakot với bảng hiệu màu đỏ quá nổi bật luôn. Đây là hẻm 18A, vô chùa Báo Ân. Trong hẻm này có rất nhiều quán ăn, thức uống với giá cả bình dân. Chỗ cây thánh giá màu vàng là nhà thờ giáo xứ Mạc Tiên Nho đó cô chú anh chị. Trước nhà thờ có để một bình nước lọc và trà đá miễn phí cho mọi người qua lại dùng. Đặc biệt vào buổi tối, ở đây có phục vụ tô mì không đồng từ 20 giờ đến 21 giờ 30, các ngày từ thứ Hai đến thứ Sáu hàng tuần. Đây là ngã tư Nguyễn Thị Minh Khai, Đinh Tiên Hoàng. Chỗ này là khu vực sân vận động Hoa Lư. Chỗ có gắn quốc huy Việt Nam phía trước là tòa nhà Bộ Công Thương. Hẻm này là hẻm 12 Nguyễn Thị Minh Khai, quận Nhất.
Đây là ngã tư Nguyễn Thị Minh Khai, Nguyễn Bỉnh Khiêm. Nhà hàng ẩm thực Quảng Đông Dragon Play, 2 Bít Nguyễn Thị Minh Khai, phường Đa Cao, quận Nhất. Nhà sách Đại An này rất lớn nha cô chú anh chị, bán nhiều sách và đủ loại văn phòng phẩm. Con đường này là đường Hoàng Sa, nằm men theo rạch Thị Nghè. Đến đây là đã đến cầu Thị Nghè, cũng là hết hành trình ngày hôm nay rồi ạ. Sài Gòn Mãi Nhớ xin được kết thúc video ở đây. Cảm ơn các cô chú, anh chị và các bạn đã dành thời gian xem qua video này. Mến chào, tạm biệt.